xin chào các khán giả đang xem kênh truyền hình Doremi. Cháu tên là Trần Ngọc Vân Trang, năm nay cháu 7 tuổi. Cháu rất yêu thích chương trình Doremi. Cháu thích ca múa, hát, kể chuyện. Sau đây cháu xin hát một bài, đó là bài Bé Chút Chít. Bé Chút Chít làm nũng với mẹ nè, để mẹ thương thương nhiều hơn nhé. Bé Chút Chít ăn cho thật khỏe, dù trời mưa rơi lớn vẫn cười tuệ. Bé Chút Chít áo mới khỏe bà, để bà thương thương nhiều hơn nhé. Bé Chút Chít làm sang trả hỏi, cả nhà khen bé lớn thật rồi. Bé Chút Chít vui như chim sơn ca. Bé khúc khích với mẹ với ba. Bé Chút Chít như bông hoa xinh tươi, đó lên nhau lấp lánh với ông với bà. Bé Chút Chít làm nũng với mẹ nè, để mẹ thương thương nhiều hơn nhé.